tại vì hơi mập một tí xíu thôi, chim hơi teo một chút xíu thôi mà cứ bị bỏ hoài. Đừng lo lắng gì về Mon khi Mon vẫn còn rất béo. Đừng mong nhớ, đừng thương tiếc, tim cứ đau hoài và chim vẫn bé. Đành phải quên hắn tâm cả thôi, nụ cười lắng sau bờ môi. Mon tin rồi một ngày mọi người sẽ nhận ra. Mm-hmm.